và các bạn thân mến, nhắc đến tình mẫu tử là nhắc đến tình cảm vô bờ bến của mẹ dành cho con. Tình yêu của mẹ dành cho con lúc nào cũng ấm áp như những mặt trời, bao la như đại dương và tha thiết không gì có thể so sánh được. Vì vậy, khi chúng ta may mắn có được mẹ yêu thương, lo lắng, chăm sóc mỗi ngày thì chúng ta phải biết trân trọng và yêu quý những tình cảm đó. Để mẹ biết rằng không ai yêu mẹ bằng con và con không cần phải đưa một sự đầm ấm trên thế giới này là không ai yêu con bằng mẹ. Cảm ơn mẹ đã sinh ra con. Và sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với ca khúc Nhật ký của mẹ, một sáng tác của nhạc sĩ Nguyễn Đức Chung với phần biểu diễn của bạn Minh Hằng.